Đàm Tùng Vận và Vương Khải đã từng bị đồn là phim giả tình thật trong Hướng Gió Mà Đi. Hướng Gió Mà Đi bất ngờ trở thành hắc mã đầu năm 2023 khi đạt những thành tích đầy ấn tượng. Ban đầu, mình thấy phim không được đánh giá cao khi khai thác đề tài lập nghiệp trong ngành hàng không, mà các bạn biết đấy, đa phần các phim hiện nay mang tiếng lập nghiệp nhưng đều là ngôn tình trá hình, nên khán giả không mong đợi gì mấy. Chưa kể, đoàn phim cũng chẳng được quảng bá rầm rộ như nhiều tác phẩm khác. Nhưng nhờ việc xây dựng nội dung hấp dẫn, khắc họa rõ nét những khó khăn, vất vả của nhân viên hàng không trong quá trình theo đuổi ước mơ, lý tưởng của mình, thêm vào đó là diễn xuất và phản ứng hóa học mà cặp chính Vương Khải Đàm Tùng Vận tạo ra là quá tốt, giúp Hướng Gió Mà Đi phá đảo rating. Theo như thống kê mình biết, chỉ với những tập đầu lên sóng, Hướng Gió Mà Đi đã đạt rating trung bình 1,6% và dần bứt phá lên 1.825% những ngày về sau trên đài CCTV8, một thành tích ấn tượng khi mà Tổng cục đang dần siết chặt tình trạng thủy quân mua số liệu ảo như hiện nay. Chẳng những thế, phim của Đàm Tùng Vận còn liên tục dẫn đầu chỉ số trên DataWin với 2.442, độ thảo luận về hai nhân vật Trình Tiêu và Cố Nam cũng chiếm tỷ lệ rất cao. Những đánh giá về phim trên Douban cũng toàn 4, 5 sao. Và cụ thể thế nào? Hãy cùng mình điểm qua một vài bình luận trên Douban nhé. Vương Khải mà diễn phim lập nghiệp, vào vai Tinh Anh thì chỉ có một chữ, tuyệt. Đã lâu không được dưỡng mắt bằng hình ảnh soái ca trong trang phục hàng không thế này. Hé lộ cảnh hôn lén ngọt ngào của Đàm Tùng Vận Vương Khải, đoạn clip ghi lại cảnh Trình Tiêu, Đàm Tùng Vận, hôn lén Cố Nam Đình, Vương Khải, trong phim Hướng Gió Mà Đi vừa được hé lộ. Trong cảnh quay này, Trình Tiêu khiến khán giả vô cùng thích thú vì cảnh ngọt ngào mà cô chủ động dành cho Cố Nam Đình. Sau đó, Trình Tiêu làm như chẳng có chuyện gì, cô vui vẻ quay lại chỗ ngủ của mình rồi nhắm mắt ngủ tiếp. Về phần Cố Nam Đình, anh chàng đã nhận ra mình bị hôn lén, tuy nhiên, Cố Nam Đình cũng giả vờ không biết. Thực tế, cả Cố Nam Đình lẫn Trình Tiêu đều có tình cảm với nhau. Hai người chỉ đợi cơ hội thích hợp để nói cho đối phương biết tấm lòng của mình. Hướng Gió Mà Đi là câu chuyện về những người trẻ làm việc trong lĩnh vực hàng không. Hai nhân vật chính là Phó Bộ trưởng của Bộ Hàng không Lộ Châu Cố Nam Đình, Vương Khải, và phi hành viên Trình Tiêu, Đàm Tùng Vận. Trên con đường phấn đấu cho sự nghiệp, Cố Nam Đình và Trình Tiêu đã vượt qua rất nhiều gian nan, thử thách. Vì công việc có quá nhiều áp lực nên đã có không ít lần Cố Nam Đình Trình Tiêu rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan. Nhưng trên hết, bằng sự tử tế, chân thành, họ đã cùng nhau vượt qua tất cả. Cuối cùng, hai nhân vật đã hoàn thành những mục tiêu của đời mình, đồng thời phát triển câu chuyện tình yêu ngọt ngào, hạnh phúc. So với những dự án ngôn tình tràn ngập trên màn ảnh nhỏ, Hướng Gió Mà Đi có hướng khai thác nội dung mới lạ hơn. Bộ phim mang đến cho khán giả nhiều câu chuyện tích cực về cuộc sống, đồng thời cung cấp một số kiến thức thú vị về ngành hàng không. Thậm chí, Đàm Tùng Vận và đoàn phim Hướng Gió Mà Đi còn lên cả hot search của Weibo với từ khóa liên quan đến chuyện nữ diễn viên nói rằng sẽ ngồi đợi đến lúc nhân vật Trình Tiên mặc áo có 4 sọc trên cầu vai. Từ khóa này có sự khác biệt bởi nó khiến cư dân mạng phải tìm kiếm thông tin về ngành hàng không. Trong các trích đoạn do đoàn phim tung ra thì Trình Tiêu chỉ mặc áo có 3 sọc trên cầu vai. Mà theo quy định, áo có 3 sọc là dành cho cơ phó, còn áo có 4 sọc mới dành cho cơ trưởng. Như vậy, có nghĩa là trong tương lai, nhân vật Trình Tiêu của Đàm Tùng Vận nhiều khả năng sẽ trở thành cơ trưởng. Bên cạnh đó, các trích đoạn khai thác diễn biến tâm lý của nhân vật Trình Tiêu Cố Đình Nam khi phải đối mặt với lựa chọn nghề nghiệp cũng được khán giả quan tâm không kém. Một số người nhận xét rằng bộ phim tuy khai thác đề tài về một công việc đặc thù nhưng lại có sức lan tỏa, khiến khán giả cũng cảm thấy yêu và tự hào về ngành hàng không. Hướng Gió Mà Đi là dự án đánh dấu sự trở lại của Đàm Tùng Vận sau quãng thời gian làm mưa làm gió cùng phim Cẩm Tâm Tựa Ngọc. Dẫu vậy,
khi mới công bố thông tin về dự án, Đàm Tùng Vận cũng nhận không ít trái chiều vì ngoại hình quá thấp bé nhẹ cân, không phù hợp với hình tượng nhân viên làm trong ngành hàng không. Trong một số phân cảnh, Đàm Tùng Vận khiến người xem phải bật cười vì cô đứng chỉ tới vai của các diễn viên nam. Dẫu vậy, nhờ diễn xuất ổn định, Đàm Tùng Vận vẫn chiếm được cảm tình của đông đảo khán giả quan tâm đến dự án này. Bên cạnh đó, vẻ ngoài xinh xắn, đáng yêu của Đàm Tùng Vận cũng được đánh giá cao. Tuy không có chiều cao vượt trội như Dương Nghịch, Địch Lệ Nhiệt Ba nhưng bù lại, Đàm Tùng Vận rất có duyên khi vào dạng vai thông minh, lém lình. Nhờ ngoại hình trẻ trung hơn tuổi thật nên Đàm Tùng Vận hiếm khi nào bị chê bai già xấu hay xuống sắc giống các đồng nghiệp cùng độ tuổi. Ngoài ra, phản ứng hóa học giữa Đàm Tùng Vận với Vương Khải cũng được đánh giá là khá tốt. Đàm Tùng Vận thể hiện tốt hình ảnh một cô gái năng nổ, nhiệt huyết, luôn có khát khao vươn tới bầu trời. Còn Vương Khải khiến khán giả tin tưởng bởi sự điềm tĩnh, nhẹ nhàng. Trong một cảnh quay, Vương Khải còn bồng bế Đàm Tùng Vận đi từ máy bay xuống đất. Sau đó, anh chàng lại đặt Đàm Tùng Vận lên cáng cứu thương để quay tiếp cảnh đẩy xe từ máy bay vào đến khu vực phía trong sân bay. Vương Khải sinh năm 1982, anh được yêu thích qua những bộ phim như Kẻ Ngụy Trang, Lang Nha Bảng, Nếu Ốc Sên Có Tình Yêu. Vương Khải từng tốt nghiệp khóa 3, thuộc khoa biểu diễn ở Học viện Hí kịch Trung ương. Năm 2005, Vương Khải tham gia phim truyền hình đầu tay mang tên Hàn Thu. Đến năm 2008, anh xuất hiện trong series Cô Gái Xấu Xí nhưng chưa có cơ hội bật lên được. Chỉ đến khoảng năm 2016, nhờ vai Minh Thành trong Kẻ Ngụy Trang và Tĩnh Vương Tiêu Cảnh Diễm trong Lang Nha Bảng, Vương Khải mới trở thành cái tên được đông đảo khán giả quan tâm. Từ đó trở đi, Vương Khải có nhiều cơ hội tiến thân. Tháng 3 năm 2027, Vương Khải tham gia phim điện ảnh Hiến Thân của Kẻ Tình Nghi với vai trò nam chính. Dự án đã thu về 402 triệu NDT. Cùng thời điểm này, Vương Khải cũng góp mặt ở phim điện ảnh Bản Sắc Anh Hùng 4 do Đinh Thịnh làm đạo diễn. Từ lúc bắt đầu phát sóng cho đến nay, Hướng Gió Mà Đi đã nhận về nhiều phản hồi tích cực từ khán giả. Rating và độ phổ biến của phim tăng theo từng ngày. Diễn xuất của cặp đôi vai chính Đàm Tùng Vận Vương Khải cũng được đánh giá cao. Nhiều khán giả cho rằng Đàm Tùng Vận Vương Khải có phản ứng hóa học rất tốt. Đàm Tùng Vận thể hiện trọn vẹn hình ảnh Trình Tiêu xinh đẹp, đáng yêu, luôn tràn đầy năng lượng và muốn cống hiến hết mình cho công việc. Còn Vương Khải thì luôn khiến khán giả cảm thấy yên tâm bởi sự điềm tĩnh, nhẹ nhàng và tài giỏi. Truyền thông Hoa ngữ nhận định, khi Hướng Gió Mà Đi phát sóng đến cao trào, nhiều khả năng Đàm Tùng Vận Vương Khải sẽ còn tăng tương tác thân mật và khiến khán giả phát cuồng hơn nữa. Hướng Gió Mà Đi là một trong những tác phẩm đề tài lập nghiệp hiếm hoi mà mình thấy nhận được nhiều phản hồi tốt của khán giả. Phải công nhận, đoàn phim đã rất dụng tâm, cẩn thận và tỉ mỉ trong mọi khâu, dàn diễn viên cũng diễn tốt, tròn vai, mang đến cho mình cái nhìn hoàn toàn khác về ngành hàng không này. Còn bạn thì sao? Hãy chia sẻ nhận xét của mình về bộ phim này nhé!